Xin chào mọi người, mình là Doraemon, là thành viên mới của gia đình Asumo. Và từ nay mình sẽ đồng hành cùng các bạn đi dọc theo hành trình lịch sử của Warcraft thông qua 3 cuốn sách biên niên sử của thế giới Warcraft do bây giờ xuất bản từ năm 2016 đến 2018. Và không để các bạn chờ lâu hơn nữa, chúng ta cùng bắt đầu nào. Quyển 1. Chương 1. Thần thoại. Khởi nguồn. Trước khi sự sống bắt đầu, trước khi cả vũ trụ được tạo hình, nơi đó có ánh sáng, tức là light, và có cả hư vô, tức là void. Được giải phóng khỏi sự giam hãm của thời gian và không gian, ánh sáng tràn ngập khắp mọi nơi dưới dạng một lăng kính đại dương rộng bao la. Những dòng năng lượng sống khổng lồ lan tỏa khắp trong lòng vũ trụ. Sự di chuyển này tạo thành một bản giao hưởng của niềm vui và hy vọng. Đại dương ánh sáng rất năng động và chuyển động không ngừng, nhưng khi nó trải rộng ra, một phần năng lượng của nó mờ nhạt dần đi, để lại phía sau những lỗ hổng của sự hư vô và lạnh lẽo. Nhờ việc thiếu đi ánh sáng ở những vùng không gian đó, một nguồn sức mạnh mới được tạo thành và xuất hiện. Nguồn sức mạnh này là hư vô, một thế lực đen tối đáng sợ muốn nuốt chửng tất cả năng lượng và muốn bóp méo tạo hóa khiến chúng hấp thụ chính chúng. Hư vô nhanh chóng phát triển và trải rộng tầm ảnh hưởng, lấn át những làn sóng của ánh sáng. Áp lực gia tăng giữa hai nguồn năng lượng đối lập nhưng không thể tách rời này cuối cùng kích hoạt một chuỗi những vụ nổ vũ trụ, phá tan tành kết cấu của tạo hóa và sản sinh ra một lãnh địa mới. Vào lúc đó, vũ trụ thực tế đã được sinh ra. Những nguồn năng lượng được giải phóng do sự xung đột giữa ánh sáng và hư vô dấy lên khắp vũ trụ mới sinh. Những vật chất thô sơ tập hợp lại và xoay tròn tạo nên vô số những thế giới nguyên thủy. Suốt một kỷ nguyên dài, vũ trụ mở rộng không ngừng nghỉ này, nơi được gọi là vùng Great Dark Beyond, nghĩa là vùng bóng tối bao la phía trên đầu. Nó sục sôi trong những vùng xoáy của lửa và ma thuật. Những nguồn năng lượng bất ổn hợp nhất lại tạo thành một vùng không gian tinh tú, gọi là Twisting Nether, nghĩa là cõi âm hỗn loạn. Ánh sáng và hư vô va chạm và xung đột với nhau ở biên giới xứ sở này, khiến nó trở nên rối loạn. Mặc dù tồn tại song song và được kết nối với vùng Great Dark Beyond, xứ Twisting Nether lại nằm bên ngoài biên giới của vũ trụ thực tế. Dù vậy, những nguồn năng lượng bất ổn từ Twisting Nether thỉnh thoảng vẫn có thể lọt qua bức màn che phủ vùng Great Dark, tràn vào thực tại và bóp méo tạo hóa. Sự ra đời đầy thảm họa của vũ trụ cũng ném ra những mảnh ánh sáng đi khắp thực tại. Những mảnh sáng nhỏ đó truyền tia lửa của sự sống vào vật chất tại vô số thế giới, tạo ra đủ loại sinh vật với cả diệu kỳ lẫn đáng sợ. Dạng sự sống xuất hiện phổ biến nhất là các linh hồn nguyên tố Elemental, những thực thể nguyên thủy của lửa, nước, đất và khí. Những sinh vật đó cư ngụ tại gần như mọi thế giới thực. Rất nhiều trong số đó bị nhấn chìm trong hỗn loạn liên tục trong suốt kỷ nguyên đầu của tạo hóa. Thỉnh thoảng, những đám mây ánh sáng rải rác được tập hợp lại và tạo nên hình thù cho những thực thể có sức mạnh to lớn hơn rất nhiều, với tiềm năng to lớn hơn rất nhiều. Trong số đó có Naaru, những sinh vật nhân từ được tạo nên bởi những nguồn năng lượng thần thánh sáng lung linh. Khi họ nhìn khắp vũ trụ mênh mông, họ nhìn thấy một xứ sở với tiềm năng vô hạn. Các Naaru thề sẽ sử dụng khả năng kiểm soát thứ ma thuật thần thánh của mình để lan tỏa hy vọng và nuôi nấng sự sống ở mọi nơi mà họ tìm thấy. Đặc biệt hơn cả các Naaru chính là các Titan khổng lồ. Linh hồn của họ, còn gọi là linh hồn thế giới Warsaw, được tạo ra sâu bên trong phần lõi nóng đỏ của một số ít những thế giới. Trong nhiều thời kỳ, những Titan mới sinh ra đó vẫn say ngủ. Nguồn năng lượng của họ tràn ngập khắp thiên thể mà họ cư ngụ. Đến cuối cùng, khi các Titan thức giấc, trông họ như những thế giới sống. Những luồng gió vũ trụ bao quanh cơ thể khổng lồ của họ. Cơ thể được bao bọc bởi một lớp áo choàng làm từ bụi sao. Làn da phủ kín những đỉnh núi bạc và những đại dương tỏa ánh nắng lung linh, chứa đầy ma thuật tiềm tàng. Với đôi mắt tỏa sáng như những vì sao rực rỡ, họ quan sát vũ trụ non nớt và trở nên thích thú với những điều bí ẩn của nó. Trong khi các Naaru lên đường che chở cho sự sống, các Titan lại bắt đầu vào một hành trình khác. Họ lang thang khắp mọi ngõ ngách xa xôi của vùng Great Dark, tìm kiếm đồng bào của mình. Chuyến du hành xa xôi vĩ đại này rồi một ngày sẽ thay đổi dòng chảy của tạo hóa và tạo nên vận mệnh cho tất cả các vật sống. Các Titan và công cuộc lập nên trật tự vũ trụ. Không ai biết từ khi nào và tại sao Titan đầu tiên lại thức giấc, nhưng truyền thuyết kể lại rằng tên ngài ấy là Aman'Thul. Dù cho Aman'Thul chỉ có một mình, ngài ấy biết từ tận trong tim mình rằng những đồng bào khác của ngài cũng đang tồn tại. Bởi vậy, ngài đi chu du khắp các thế giới của vùng Great Dark Beyond, mục đích là để tìm thêm nhiều Titan khác. Hành trình của ngài thật cô độc và gian khổ, nhưng cuối cùng nó cũng đạt được kết quả. Đến một lúc, ngài tìm ra được các Warsaw khác. Aman'Thul trìu mến nuôi nấng những đồng bào mới tìm thấy đó
và đánh thức họ khỏi giấc ngủ. Những người thức tỉnh nguyện tận tâm cho cuộc tìm kiếm cao cả của Ngài. Amanthul và các anh chị em về sau được gọi là hội Pantheon, nghĩa là chư vị thần linh. Với bản chất nhân từ, họ là những sinh vật luôn mong muốn trật tự và ổn định. Hội Pantheon có được ái lực tự nhiên với nguồn ma thuật tiềm tàng trong vũ trụ, biết rất rõ về sức mạnh siêu phàm của mình. Họ buộc mình phải giữ chừng mực với những nền văn minh mà họ mới gặp, kể cả là những linh hồn elemental ngỗ nghịch. Các Titan hội Pantheon bắt đầu nhận ra rằng trật tự là điều cốt yếu để tìm ra đồng bào của mình. Nơi mỗi thế giới họ gặp, họ triển khai những kỹ thuật nhằm xác định xem nơi đó có vua sâu tồn tại hay không. Đầu tiên, hội Pantheon sẽ dẹp yên thế giới khỏi những elemental thịnh nộ, rồi họ sẽ tái tạo hình dạng thế giới, tạo nên những dãy núi cao, những đại dương sâu thẳm và những bầu trời vần vũ. Cuối cùng, các Titan sẽ gieo rắc vô số những mầm sống khắp thế giới mới được lập trật tự. Nhờ đó, hội Pantheon hy vọng sẽ đánh động được các vua sâu và giúp cho nó trưởng thành. Tuy nhiên, hầu như mọi lần, những thế giới được các Titan viếng thăm không hề có phản hồi. Hội Pantheon thề sẽ duy trì và bảo vệ tất cả những thế giới đó, kể cả khi chúng không hề tồn tại một linh hồn đang say ngủ. Để làm vậy, họ ban sức mạnh cho những dạng sống nguyên thủy để giữ vững vẹn toàn những thế giới mà họ thiết lập trật tự. Hội Pantheon cũng gắn những cỗ máy khổng lồ trên bề mặt các thế giới mà họ đã tạo hình. Thông qua các thiết bị đó, các Titan có thể giám sát những thế giới của họ và thanh trừng sự sống ở đó nếu như con đường phát triển của chúng dẫn đến sự hỗn loạn. Để hỗ trợ hội Pantheon, Amanthul triệu tập một chủng tộc thần bí được gọi là các Constellar, có nghĩa là những vì sao. Những thực thể vũ trụ đó sẽ quan sát cùng lúc nhiều thế giới được các Titan lập trật tự, cảnh giác với bất kỳ dấu hiệu nào của sự bất ổn. Khi cần thiết, các Constellar sẽ khởi động một thủ tục dự phòng để thanh tẩy sự sống khỏi một thế giới, với hy vọng sẽ khởi động lại quá trình phát triển của nó. Qua thời gian, hội Pantheon ngày càng phát hiện thêm ít vua sâu, nhưng họ vẫn không nản chí. Họ biết rằng vũ trụ khổng lồ tới mức không thể đong đếm được, và kể cả sau rất nhiều thời gian khám phá các vì sao, họ mới chỉ tìm thấy được một góc nhỏ của tạo hóa. Các Titan không biết, có những thế lực độc ác cũng đang miệt mài làm việc ở một nơi xa xôi của vùng Big Dark. Hội Pantheon gồm có Amanthul, đức chúa cha của hội Pantheon, Sagras, vệ tướng của hội, Agrama, phó tướng của Sagras vĩ đại, Eola, thần ban sự sống, Kagoroth, thần tạo hình và rèn nên các thế giới, Norganon, thần bảo hộ cho ma thuật và kiến thức vũ trụ, và Golganet, chúa tể của bầu trời và đại dương náo động. Các Voidlord và sự ra đời của các Old God. Từ khoảnh khắc vũ trụ sinh ra, các linh hồn đen tối trong cõi hư vô đều thèm muốn bóp méo thực tại thành xứ sở của đau đớn thống khổ bất diệt. Những thực thể đó được gọi là các Voidlord, có nghĩa là các chúa tể hư vô. Chúng từ lâu đã theo dõi hội Pantheon và hành trình của họ từ thế giới này đến thế giới khác. Ghen ghét với sức mạnh của họ, các Voidlord tìm cách tha hóa một trong những Titan đang tạo hình thế giới đó thành công cụ phục vụ theo ý chúng. Để đạt được mục đích, các Voidlord cố gắng hiện hình vào vũ trụ thực tế. Khi làm vậy, nguồn năng lượng của chúng dỉ vào thực tại, biến đổi một số cư dân không chút đề phòng của tạo hóa. Nhưng các Titan cao quý và đức hạnh vẫn không bị tác động bởi sự tha hóa âm thầm này. Cuối cùng, các Voidlord chuyển sang tác động lên một Titan đang ở trong tình trạng dễ bị tổn thương nhất, đó là trước khi nó thức tỉnh. Các Voidlord không hề biết thế giới nào đang chứa đựng một linh hồn Titan đang ngủ. Bởi vậy, chúng tập hợp sức mạnh lại và lùa những sinh vật đen tối ra khắp vũ trụ thực tế, hy vọng một số sẽ gặp được một vua sâu. Một số lượng không rõ các tạo vật của Voidlord túa vào vùng Great Dark Beyond. Chúng làm ô uế những thế giới phàm trần và mọi thứ chúng tác động tới trong khi mò mẫm truy tìm một Titan mới sinh. Về sau, những thực thể độc ác đó được gọi là các Old God, có nghĩa là các cự thần. Mặc dù các Titan biết rằng nguồn năng lượng từ cõi hư vô có tồn tại trong vũ trụ, nhưng họ không hề biết đến các Voidlord hay các Old God. Giờ sự chú ý của hội Pantheon đang bị chuyển hướng tới một mối đe dọa khác khẩn cấp hơn, đó là lũ quỷ dữ Demon. Những sinh vật dữ tợn đó được sinh ra từ cõi Twisting Nether. Bị áp chế bởi sự thù hận và ác tâm vô biên, chúng chỉ thèm khát một thứ duy nhất, đó là sự hủy diệt của tất cả sự sống trong vũ trụ. Sự nổi dậy của quỷ dữ. Giống như tại vùng Great Dark Beyond, sự sống cũng trỗi dậy ở xứ Twisting Nether. Những sinh vật xuất hiện ở nơi hỗn loạn này được gọi là quỷ dữ. Chúng được tạo thành do kết quả của những nguồn năng lượng, ánh sáng và hư vô va chạm với nhau ở bên dưới xứ Twisting Nether. Lũ quỷ này mang trong mình cơn thịnh nộ,
và đắm chìm trong việc tăng cường sức mạnh của mình, bất luận hậu quả. Nhiều kẻ loạn trí trong số đó theo đuổi nguồn năng lượng cực kỳ bất ổn và vốn tràn ngập ở cõi âm Nether. Một số học được cách sử dụng thứ sức mạnh nuốt chửng mọi thứ của ma thuật Fel. Không lâu sau, lũ quỷ khát máu đó mò được đến vũ trụ thực tế, khủng bố những nền văn minh phàm trần và mang lại hủy diệt cho hết thế giới này tới thế giới khác. Lũ quỷ dữ có đủ mọi loại hình thù. Một số, chẳng hạn như loài chó săn hư vô voi hao hai đầu, chúng lang thang khắp những vùng hoang vu không lối của xứ âm Nether như những con thú phàm ăn. Số khác như lũ Abyssal và Infernal quái dị là tập hợp vô tri làm từ thứ vật chất và năng lượng Fel tạo ra bởi những con quỷ mạnh mẽ và thông minh hơn. Trong số những con quỷ mạnh mẽ hơn đó có lũ Nathism, còn được gọi là các Red Lord, nghĩa là các chúa tể của sự sợ hãi. Rành mãnh và xảo quyệt, chúng cống hiến toàn bộ sự tồn tại của mình để làm chủ thứ nghệ thuật của ma thuật bóng tối. Lũ Nathism thích thú với việc thâm nhập vào các nền văn minh phàm trần, gieo rắc sự bất ổn và khiến các quốc gia quay sang đối đầu với nhau. Khi những xã hội đó dần sa sút và sụp đổ từ bên trong, lũ Nathism sẽ tha hóa dân cư của chúng, biến những người vô tội trở thành những loài quỷ mới đầy đáng sợ. Lũ Annihilation hùng mạnh hay còn gọi là các Pit Lord, nghĩa là chúa ngục, lại hay xuất hiện trực tiếp nhằm chinh phạt các thế giới. Lũ đồ tể tàn ác đó tồn tại chỉ với một mục đích duy nhất, đó là hành hung, tra tấn những kẻ phàm trần không may gặp phải chúng. Lũ Pit Lord thường nô dịch những con quỷ yếu hơn lang thang khắp cõi âm Nether, dùng chúng làm bàn đạp để bao vây những nền văn minh phàm trần ở vùng Great Dark Beyond. Hội Pantheon nhanh chóng nhận ra sự xâm nhập rải rác của lũ quỷ tại những góc xa xôi của tạo hóa, sợ rằng lũ quỷ đó sẽ quấy phá hành trình tìm kiếm và đánh thức các quân sâu khác của hội Pantheon. Các Titan cử vị chiến binh hùng mạnh nhất của họ là Sargeras cao quý lên đường. Không chút do dự, vị Titan với trái tim vĩ đại khởi hành và nguyện sẽ không ngừng nghỉ cho tới khi ngài quét sạch được hết sự ảnh hưởng của tất cả lũ quỷ dữ ra khỏi vũ trụ. Sargeras và Agrama. Kể cả với các thành viên phi thường khác của hội Pantheon, Sargeras vẫn có được sự dũng cảm cùng sức mạnh không ai sánh được. Những phẩm chất đó rất phù hợp với ngài trong việc săn lùng lũ quỷ dữ đầy gian khổ. Mang niềm tin không thể xoay chuyển, ngài lao mình vào vùng Great Dark. Sargeras sớm bị thu hút bởi những thế giới tràn ngập những nguồn năng lượng thất thường và bất ổn. Ở những nơi đó, ảnh hưởng của xứ thiết sinh Nether đã tràn vào vũ trụ thực tế, cho phép một số lượng rất lớn quỷ dữ xuất hiện. Suốt nhiều kỷ nguyên, Sargeras du hành tới những thế giới bị bủa vây đó, chiến đấu nhằm bảo vệ những cư dân phàm trần khỏi lũ quỷ xâm lăng. Ngài đã thấy kẻ thù biến nhiều nền văn minh trở thành đống tro tàn, biến những cư dân trở thành những kẻ loạn trí sa đọa và đầy thù hận. Chứng kiến sự mất mát và những khung cảnh hoang tàn đầy sửng sốt này khiến cho Sargeras cảm thấy hết sức bất lực. Trước khi bắt đầu nhiệm vụ, ngài chưa từng tưởng tượng ra những tai ương như vậy có thể tồn tại trong vũ trụ này. Tuy nhiên, lũ quỷ bất kham lại rất thiếu tổ chức và khá kém cỏi. Sargeras đã dễ dàng đánh bại chúng, giành hết chiến thắng này đến chiến thắng khác. Trong khi cuộc chiến của ngài diễn ra, ngài bắt đầu nhận ra rằng một số con quỷ đã học được cách sử dụng nguồn năng lượng hư vô. Nhờ việc nghiên cứu nguồn sức mạnh hắc ám đó và nơi chúng khởi phát, Sargeras khám phá ra có những kẻ độc ác có trí khôn đang phân tán sự tha hóa ra khắp vũ trụ. Những kẻ có trí khôn đó là các Voidlord và chúng thì mạnh hơn hẳn lũ quỷ. Sự hiện diện của các Voidlord khiến Sargeras cực kỳ lo lắng. Ngài nghĩ về những dị tính của các thế lực trong cõi hư vô và sự tồn tại của chúng có tác động như thế nào với vũ trụ. Bất kể với khám phá đáng lo ngại này, Sargeras vẫn tiếp tục cuộc hành trình chiến đấu với lũ quỷ. Công việc của hội Pantheon vẫn tiếp tục mà không bị cản trở. Họ tìm kiếm những Titan mới sinh, thiết lập trật tự cho những thế giới mới. Sargeras vẫn thường xuyên coi sóc những thế giới đó, nhìn thấy sự sống đâm chồi và cách xa tầm ảnh hưởng của lũ quỷ khiến cho ngài cảm thấy thỏa mãn và an lòng. Tình yêu dành cho sự sống của ngài kích động ý chí ngài đối mặt với các Voidlord và xóa bỏ kế hoạch độc ác của chúng đối với tạo hóa, dù cho kế hoạch đó có là gì. Một thời gian sau, lũ quỷ bắt đầu nỗ lực gấp đôi, nhấn chìm thêm nhiều thế giới khác trong chết chóc và hủy diệt. Sargeras nhụt chí và nhận ra rằng ngài đã từng chiến đấu với nhiều con quỷ trong số đó. Sau khi ngài đánh bại chúng ở vũ trụ thực tế, linh hồn của chúng quay trở lại xứ thiết sinh Nether và cuối cùng chúng lại được tái sinh một lần nữa trong một cơ thể mới. Cách duy nhất để giết lũ quỷ này một cách vĩnh viễn là giết chúng ở cõi âm Nether hoặc nơi mà vùng Great Dark thấm đẫm thứ năng lượng bất ổn của xứ sở đó. Tuy nhiên, Sargeras chưa hề biết điều này. Ngài chỉ biết rằng chiến thuật hiện tại của mình không hề có tác dụng, nó không đủ để tiêu diệt kẻ thù và ngài cần một cách để giam cầm chúng. Lo lắng về việc này và tất cả những hành động không ngừng nghỉ của lũ ác quỷ,
hội Pantheon gửi một Titan khác tới hỗ trợ cho người dũng sĩ của họ, tên ngài là Agrama. Và cho dù ngài không có nhiều kinh nghiệm trong chiến đấu, ngài cũng tỏ ra là một người có khả năng học hỏi nhanh nhạy. Ngài nhận được sự khâm phục của Sageras và trở thành vị phó tướng đáng tin cậy của vị Titan chiến binh này. Trong nhiều thiên niên kỷ, họ kề vai sát cánh bên nhau, một bức tường thành không thể chọc thủng trước những đòn tấn công của lũ ác quỷ. Khi Agrama đã có thể tự mình chinh chiến, Sageras có thời gian để nghiên cứu kỹ hơn về đặc tính của xứ Thiết Sinh Nether và tìm cách giam cầm lũ quỷ. Dù ngài vẫn chưa nắm được toàn bộ về xứ sở bất ổn đó, ngài cũng đã biết được cách kiểm soát và tạo hình một phần năng lượng của nó. Sageras đã dùng kiến thức này để tạo nên một nhà giam ở trong cõi âm Nether, được gọi là Madum, Plan of Banishment, nghĩa là mặt phẳng đầy ải. Nó sẽ là một vùng không gian cô lập không thể xuyên phá, mà không thứ gì có thể thoát ra được. Lũ quỷ sẽ không thể tái sinh sau khi bị đánh bại. Bây giờ đây, chúng sẽ bị giam trong nhà giam này, nơi mà chúng phải mỏi mòn chờ đợi mãi mãi. Khi Agrama và Sageras tiếp tục công việc, nhà giam ấy tràn đầy những con quỷ bị bắt giữ và thứ năng lượng phèo hủy diệt của chúng. Dần dần nguồn năng lượng đó lớn đến nỗi mà bắt đầu xé rách lớp màn chắn giữa cõi âm Nether và thế giới thực tế. Nhà giam đó xuất hiện ở miền xa xôi ở vùng Griddark như một ngôi sao rực rỡ. Những nỗ lực dũng cảm của Sageras và Agrama dần đem lại hòa bình cho vũ trụ. Sự tấn công của lũ quỷ dữ vẫn còn là một mối đe dọa thường xuyên đối với vùng Griddark, nhưng nó ngày càng hiếm dần đi. Những thế giới của các Titan phát triển hưng thịnh và sự sống muôn hình muôn vẻ trở nên thịnh vượng hơn. Ý định của cõi hư vô. Trong khi hội Pantheon tìm kiếm các vua sâu vẫn đang say ngủ, Sageras và Agrama tiếp tục săn tìm lũ ác quỷ còn lang thang. Hai dũng sĩ đồng ý rằng họ sẽ có thể bảo vệ được nhiều thế giới hơn nữa nếu như họ tách rời nhau ra, chỉ gọi nhau những lúc cần vào thời điểm nguy cấp, và vậy là họ đi theo những con đường riêng. Và thời gian này chính là lúc Sageras khám phá ra toàn bộ kinh hoàng về kế hoạch của các Voidlord. Ngài bị thu hút tới một nơi xa xôi của vùng Griddark, nơi mà những nguồn năng lượng hư vô lạnh lẽo tỏa ra từ một thế giới đen tối úa tàn. Nơi đó, Sageras tìm thấy những thực thể khổng lồ mà ngài chưa từng thấy bao giờ, đang mưng mù khắp bề mặt của thế giới. Đó là các Oggoth. Chúng ghim chặt vào thế giới và bao phủ nó trong một lớp màn làm từ năng lượng hư vô. Với nỗi kinh hoàng ngày càng gia tăng, Sageras nhận ra rằng đó không chỉ là một thế giới như bao nhiêu thế giới khác. Ngài đã nghe thấy tiếng ngủ mơ của một vua sâu từ trong cõi của nó, nhưng đó không phải là những giấc mơ đầy niềm vui mà Sageras nhận được từ các vua sâu khác. Chúng là những cơn ác mộng thực sự đen tối. Những xúc tu của lũ Oggoth đã chôn sâu vào lòng đất, bao phủ lấy linh hồn của vị Titan đang ngủ say kia bằng sức mạnh bóng tối. Một nhóm Nathism cũng được tìm thấy trên thế giới đen tối này. Chúng tới cư ngụ quanh lũ Oggoth, đắm chìm trong nguồn sức mạnh đen tối của chúng. Cảm thấy ác tâm trong chúng, Sageras bắt giữ và hỏi cung lũ Nathism một cách tàn nhẫn. Lũ quỷ đau đớn và để lộ ra những gì chúng biết về các Oggoth và ý định của các Voidlord. Nếu sức mạnh của cõi hư vô thành công trong việc tha hóa một Titan mới được sinh ra, nó sẽ trở thành một sinh vật đen tối không tả xiết. Không có nguồn sức mạnh nào của tạo hóa, kể cả hội Pantheon có thể chống lại nó. Rồi sẽ có lúc gã Titan tha hóa đó sẽ hấp thụ toàn bộ vật chất và năng lượng trong vũ trụ, đem mọi thứ còn tồn tại về dưới ý chí của các Voidlord. Sageras, dũng sĩ bất bại của các Titan, lần đầu tiên biết đến nỗi sợ hãi. Ngài bắt đầu nhận ra rằng không chỉ mình hội Pantheon mới tìm kiếm các vua sâu, mà còn có cả các Voidlord. Trong mơ, Sageras cũng không bao giờ dám nghĩ rằng nguồn năng lượng hư vô lại có thể hoàn toàn hấp thụ lấy một Titan đang say ngủ như vậy. Nhưng điều đó đang xảy ra ngay trước mắt ngài. Cơn giận dữ và nỗi đau khổ rực cháy trong linh hồn của Sageras. Ngài trừng phạt lũ Nathism bằng một đòn duy nhất. Cơn giận dữ của ngài quá lớn đến mức ngài hoàn toàn xóa tan hình hài của lũ ác quỷ. Sageras hướng sự chú ý về thế giới đen tối kia. Trái tim ngài nhói lên niềm đau xót, vì ngài biết rằng chỉ có một cách duy nhất để ngăn cản gã Titan hắc ám đó thức tỉnh. Bằng một nhát đao, Sageras chặt thế giới đó làm đôi. Vụ nổ xảy ra sau đó hoàn toàn nuốt chửng các Oggoth và nguồn năng lượng của chúng, nhưng nó cũng đã giết chết vị Titan mới sinh kia. Sageras ngay lập tức quay về với hội Pantheon và triệu hồi Agrama về bên ngài. Trước các Titan khác, Sageras thuật lại khám phá của mình. Các thành viên Pantheon khác sửng sốt với những gì mà họ mới biết được, nhưng còn sửng sốt hơn trước hành động bừa bãi của Sageras. Họ trách ngài vì đã giết chết một đồng loại của họ dù không cần thiết. Họ bảo rằng nếu như ngài kêu gọi sự trợ giúp của họ thì họ đã có thể thanh tẩy vua sâu đó khỏi bị tha hóa. Dù cho Sageras đã cố thuyết phục họ rằng những gì ngài làm là cần thiết, ngài cũng nhận ra điều đó là vô ích. Các Titan khác đã không nhìn thấy những gì mà ngài đã thấy. Họ sẽ không bao giờ hiểu được tại sao ngài lại hành động quyết liệt như vậy. Ngoài Agrama,
Các Titan khác cũng chẳng hề có chút kiến thức trực tiếp nào về cõi hư vô hay là lũ ác quỷ. Họ cũng không thể hiểu nổi sự thâm sâu của thứ sức mạnh độc ác và đồi bại đó. Tranh cãi nảy lửa nổ ra giữa Sageras và các thành viên còn lại của hội Pantheon về việc làm thế nào để xử lý mối đe dọa từ các Void Lord. Hơn hết, Sageras sợ rằng nếu như các Oggoth đã có thể thao hóa một vua sâu, có thể chúng cũng đã làm thế với các vua sâu khác, rồi sẽ là quá muộn để ngăn chặn chúng. Sageras bộc lộ sự sợ hãi gia tăng của mình, rằng chính sự sống mới là sai lầm. Một suy nghĩ mới sinh ra sau khi ngài đụng độ với các Oggoth. Chỉ có cách duy nhất là thiêu rụi tất cả các tạo vật, thì các Titan mới có khả năng ngăn cản được mục đích tối thượng của các Void Lord. Trong tâm trí của Sageras, kể cả một vũ trụ không có sự sống nào còn tốt đẹp hơn là một vũ trụ bị chi phối bởi cõi hư vô. Sự sống đã bén rễ trong vũ trụ này một lần trước đây, có lẽ sau khi đã được thanh tẩy khỏi sự tha hóa, sự sống rồi sẽ bén rễ lại một lần nữa. Suy nghĩ này khiến các thành viên còn lại của hội Pantheon kinh hãi. Thần ban sự sống Eona nhắc nhở Sageras rằng các Titan đã thề sẽ bảo vệ những sinh vật sống bất cứ khi nào có thể. Chẳng có gì tàn khốc hơn việc hủy diệt toàn bộ mọi thứ. Kể cả Agrama cũng phản đối thầy mình, cho rằng phải có một cách nào đó khác để đánh bại được các Void Lord. Ngài thôi thúc Sageras từ bỏ kế hoạch đen tối của mình và bàn luận về một giải pháp khác. Đầy tuyệt vọng và mang cảm giác bị phản bội, Sageras đùng đùng rời bỏ các Titan khác. Ngài biết quá rõ rằng đồng loại của mình sẽ chẳng bao giờ thấy được lý do, và nếu như họ không giúp ngài đánh đuổi sự tha hóa của các Void Lord, chính ngài sẽ tự mình làm điều đó. Và đó là lần cuối cùng các Titan trong hội Pantheon còn thấy ngài là một trong số họ. Và vừa rồi là phần đầu của câu chuyện. Chúng mình sẽ tiếp tục gửi đến các bạn những tình tiết còn hấp dẫn hơn ở những video tiếp theo. Bạn thấy Sageras là nhân vật như thế nào và bạn có đồng tình với cách hành động của gã hay không? Hãy comment cho chúng mình biết nhé! Cuối cùng, nếu như bạn thích video này, hãy like, và nếu bạn thích cả chúng mình nữa thì hãy subscribe và đón chờ những video tiếp theo nhé! Mình là Doraemon và đây là gia đình Asumo.